Cửa nhà mình tự mở ruộng lúa biến mất, tiếng chuông vang lên và chuyện đáng sợ gì đã xảy ra. Núi Gia Lai, Tây Ninh, Phú Yên, Nha Trang, Khánh Hòa. Rồi, thôi thành phố Bình. Chỉ 7 chiến thắng. Trước khi hóa trị, bà nuôi tóc mái tóc, muốn con trai giữ lại cho mẹ.